chào bạn, là mình đã quay trở lại rồi đây. Yes. Và do cả một tuần qua mình vắng bóng, mình không có làm một cái clip nào cả. Thì lý do đó là máy của mình bị hỏng. Và bây giờ thì mình nó mới hoạt động trở lại. Tại vì nó không bị hỏng nữa, nó đã đỡ hơn rồi. Thì mình quay video lại cho các bạn đây. Thì ngày hôm nay quay trở lại với video thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime. Yes. Và đây là slime mẫu của mình. Đây rất là dẻo và mềm. Thấy chung à? Rất là đã. Đây. Rất là dẻo ha. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vào nguyên liệu nhé. Nguyên liệu các bạn chuẩn bị đó là nước nè. Tiếp theo đó là một cái nắp để đong nước và để dung dịch. Tiếp đến đó là dung dịch rửa miệng. Đây là dung dịch rửa miệng Denico. Các bạn có thể sử dụng nước nhỏ mắt nha, Osla, hoặc là cái này mình mới mua đó. Không phải của mình mới mua, chai của mình đây, nó đã hết sạch thành xanh rồi. Chai này là mình lấy tự trưng thôi ha. Đây là của chị mình ha. Đây, một cái này hoặc một cái này hoặc là cái này nha. Tiếp theo đó là một cái đồ đựng và một cái đồ khuấy. Đây là cái đồ đựng của mình và đây chính là cái đồ khuấy của mình. Tiếp đến đó chính là màu. Đương nhiên rồi, không thể thiếu màu rồi đúng không các bạn? Màu đây, hỏi bạn. Tiếp đến đó là đây là Lifebuoy ha, xà bông Lifebuoy. Đây, bây giờ chúng ta bắt đầu làm thôi. Yeah. Quên mất, đó là các bạn cần chuẩn bị cả keo. Rồi, bây giờ chúng ta bắt đầu làm nha. Đầu tiên thì mình sẽ bỏ keo vào trong cái đồ đựng. Mình sẽ làm ít thôi. Đây mình làm sắp hết một chai. Từ đây làm đến đây hơi nhiều. Đây là phần keo mình làm. Tiếp đến mình sẽ cho vào. Mình sẽ sử dụng cái này để đong nước trước nha. Quay đều lên ha. Mình sẽ cho khoảng 3 nắp nước đi. 3 nắp nước, 2 nắp, cuối cùng là 3 nắp. Quay đều lên. Đây. Tiếp theo thì mình sẽ cho màu, cho cái Lifebuoy trước đã. Đây là Lifebuoy. Mình sẽ cho bằng này trước. Cho khoảng chừng này thôi. Nước rửa tay Lifebuoy ha. Để cho vào cho nó thơm và nó dẻo hơn. Các bạn có sữa dưỡng thể thì có thể cho sữa dưỡng thể vào nha. Nhưng mà mình hết sữa dưỡng thể. Đây. Tiếp theo thì mình sẽ cho màu. Mình sẽ làm màu slime sữa dâu. Mình sẽ cho màu trắng vào trước và quấy đều lên. Và màu hồng, pha lẫn với màu hồng. Đây. Yeah, màu sữa dâu rất là đẹp, mình rất là thích. Dạo này mình đang nghiền màu sữa dâu luôn đó các bạn ạ. Cho thêm màu vào để cho nó đẹp. Khuấy đều lên. Đó. Màu như này là ưng ý đối với mình rồi ha. Các bạn có thể cho màu khác đậm hơn. Ánh sáng hơi sáng một tí. Bây thì mình vừa chỉnh ánh sáng cho nó tối một chút để các bạn có thể nhìn thấy rõ hơn ha, rõ màu hơn. Đây, nắng lên ở bên kia nhiều hơn ha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cho dung dịch pha loãng với nước ha. Đầu tiên thì mình sẽ cho nước trước đã. Lát nữa đỡ phải cho một bằng hết nha. Tiếp theo thì mình sẽ cho khoảng 3 giọt dung dịch rửa miệng. Đây, dung dịch rửa miệng này Nico. 1, 3 giọt ha. Cuối cùng là sẽ lắc đều lên cho nó hòa lẫn với nhau. Và mình lấy cái này để trộn lên nữa nha. Đẹp. Chỗ này mình bị rơi xuống đây các bạn, mình sẽ khuấy luôn. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu đổ dung dịch vào nha.
Mình sẽ đổ một nửa trước thôi, 1/3 trước. Đã có dấu hiệu đặc lại. Các bạn thấy chưa? Mình sẽ đổ thêm nha. Mình sẽ đổ từ từ trước. Rồi, mình sẽ đổ hết luôn nha. Có một chút thôi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ khuấy đều lên. Bắt đầu đặc lại rồi. Wow. Khuấy đều lên nha. Đấy, các bạn nhìn thấy nó đặc chưa? Màu rất là đẹp đúng không? Màu cực đẹp luôn ha. Xin lỗi các bạn, lỗi kỹ thuật một chút xíu. Rồi bây giờ các bạn cứ khuấy mãi thôi nha. Đây kia thì đây, slime của mình đây rất là mềm. Này ha, các bạn nhìn này, rất là dẻo, hơi dẻo, hơi cứng chút, tất tại mình cho lố dung dịch quá rồi. Đây, các bạn nhìn nè, rất là dẻo, tính rất là đã và chơi rất là mát tay, cũng khá dẻo ha. Đây, màu thì rất là đẹp, các bạn cũng có thể nhìn thấy, rất là mịn luôn. Thì video của mình đến đây kết thúc rồi. Nếu các bạn thích video của mình thì hãy cho mình một like cũng như là subscribe kênh channel của mình nhé. Bye bye.